Chỉ trong một đêm, hơn 100 tòa nhà bị san phẳng, hàng nghìn người được đưa ra khỏi khu vực và cái tên KK Park trở thành tâm điểm của cả khu vực Đông Nam Á. Một chiến dịch quy mô lớn chưa từng có, nơi quân đội Myanmar buộc phải ra tay để xóa sổ ổ lừa đảo khét tiếng nằm sát biên giới Thái Lan. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào toàn bộ diễn biến của chiến dịch ấy, từ giây phút lệnh được ký, UAV cất cánh, cho đến khi toàn bộ khu phức hợp bị phá hủy có kiểm soát. Đây không chỉ là một câu chuyện về quân sự, mà còn là lời cảnh báo về mặt tối của thời đại công nghệ. Nếu bạn quan tâm đến những video phân tích chiến lược, tái hiện các chiến dịch và câu chuyện quân sự chân thực, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Vì ngay bây giờ, bạn sắp chứng kiến một trong những chiến dịch đặc biệt nhất của năm 2025. Giữa vùng rừng núi phía đông nam bang Kayin, Myanmar, tồn tại một khu phức hợp mang tên KK Park. Khu vực này nằm sát đường biên giới Myanmar, Thái Lan, chỉ cách sông Moe vài km. Từ xa, nơi đây từng được nhìn nhận như một dự án khu kinh tế nhằm thu hút đầu tư và tạo việc làm cho cư dân vùng biên. Nhưng theo thời gian, mục đích ban đầu dần bị biến dạng. Từ khoảng năm 2019 đến 2021, nhiều nhóm đầu tư không rõ nguồn gốc bắt đầu xuất hiện. Các tòa nhà được dựng lên nhanh chóng, chủ yếu là khách sạn, trung tâm thương mại và văn phòng dịch vụ. Khi các cơ quan chức năng Myanmar tập trung cho những vùng khác, khu vực này gần như trở thành vùng quản lý lỏng lẻo. Những doanh nghiệp ảo dần kiểm soát toàn bộ khu phức hợp và danh xưng KK Park xuất hiện từ đó. Đến giữa năm 2022, các báo cáo phi chính thức cho thấy khu này không còn hoạt động thương mại thông thường. Thay vào đó, bên trong là hàng trăm phòng làm việc kín với hệ thống mạng nội bộ và máy tính công suất lớn. Cư dân xung quanh ghi nhận sự xuất hiện của nhiều người nước ngoài, chủ yếu đến từ Trung Quốc, Thái Lan, Việt Nam và Lào. Nhiều người trong số họ không quay trở lại. Từ những dữ kiện ban đầu, giới quan sát nhận định KK Park đã bị biến thành trung tâm điều hành lừa đảo qua mạng, núp bóng doanh nghiệp công nghệ. Các hoạt động tuyển dụng người làm việc trong khu này diễn ra công khai trên mạng xã hội, kèm lời hứa thu nhập cao, ăn ở miễn phí và được đào tạo. Nhưng sau khi đến nơi, nhiều người bị giữ lại, không thể rời đi. Vị trí địa lý của KK Park khiến việc kiểm soát gần như bất khả thi. Khu phức hợp nằm trên rìa sông Moe, sát thành phố Mae Sot của Thái Lan. Đường biên giới có nhiều lối nhỏ, đường mòn, thuận tiện cho việc qua lại. Đây cũng là vùng có nhiều nhóm vũ trang địa phương, khiến công tác quản lý của chính quyền Myanmar gặp nhiều trở ngại. Ngoài ra, sự phát triển của hạ tầng kỹ thuật số trong khu vực đã bị lợi dụng. Hệ thống Internet xuyên biên giới cùng mạng vệ tinh thương mại giúp KK Park duy trì liên lạc và hoạt động suốt nhiều năm mà không bị gián đoạn. Khi các quốc gia láng giềng bắt đầu kiểm soát dòng thông tin, KK Park đã trở thành một vùng ảo tồn tại độc lập, nơi mọi hoạt động được điều hành bí mật phía sau lớp vỏ kinh tế. Tới năm 2024, nhiều tổ chức nhân quyền bắt đầu thu thập lời khai của những người trốn thoát. Họ mô tả KK Park như một thành phố khép kín, có lực lượng bảo vệ riêng, bệnh viện, nhà hàng, ký túc xá và cả khu giải trí. Người bên ngoài hầu như không thể tiếp cận. Những thông tin này buộc chính quyền Myanmar phải mở cuộc điều tra độc lập vào đầu năm 2025. Đó là khởi đầu cho một chuỗi hành động kéo dài nhiều tháng, dẫn đến quyết định triệt phá toàn bộ KK Park vào ngày 24 tháng 10 năm 2025. Trước khi những tòa nhà bị nổ phá, khu phức hợp này từng là biểu tượng của một hệ thống lừa đảo quy mô khu vực, vận hành bằng công nghệ hiện đại, nằm giữa rừng biên giới mà ít ai ngờ tới. Theo tài liệu thu thập được sau chiến dịch, KK Park không phải chỉ là một khu nhà tạm bợ. Nó được xây dựng có quy hoạch rõ ràng với cấu trúc tương đương một khu công nghiệp kín. Tổng diện tích ước tính hơn 10 ha, được chia thành 4 phân khu chính. Khu thứ nhất là trung tâm điều hành, gồm khoảng 20 tòa nhà 3 đến 5 tầng. Đây là nơi đặt hệ thống máy chủ, phòng kỹ thuật, bộ phận quản lý và khu làm việc của người điều hành cấp cao. Mỗi tòa nhà đều được trang bị nguồn điện riêng, có máy phát dự phòng và đường truyền Internet độc lập. Các tầng dưới bố trí phòng họp và khu huấn luyện. Tầng trên là văn phòng của người phụ trách từng nhóm nghiệp vụ. Khu thứ hai là khu ký túc xá và sinh hoạt. Tại đây có hàng chục dãy nhà liền kề. Mỗi dãy chứa hàng trăm phòng nhỏ. Mỗi tầng đều có camera theo dõi và chốt bảo vệ. Người sinh sống trong khu này được chia theo nhóm, tùy theo vị trí công việc. Họ được cung cấp nơi ở, đồ dùng và suất ăn cố định hàng ngày. Một số tòa nhà có bảng nội quy riêng, trong đó quy định rõ thời gian làm việc và giới hạn di chuyển. Khu thứ ba là khu dịch vụ nội bộ. Nơi này có bệnh viện tư, nhà hàng, quán karaoke và khu thể thao. Tất cả được sử dụng để phục vụ nhân viên làm việc trong khu vực. Theo thông tin thu được, bệnh viện này có ít nhất 2 phòng phẫu thuật và nhiều thiết bị y tế hiện đại. Khu nhà hàng phục vụ 3 bữa mỗi ngày, có thực đơn riêng cho từng nhóm người. Hệ thống quản lý được tổ chức như một doanh nghiệp khép kín, vừa đảm bảo nhu cầu sinh hoạt,
vừa duy trì kỷ luật. Khu thứ tư là khu kỹ thuật và lưu trữ dữ liệu. Nơi đây được coi là trung tâm cốt lõi của KK Park. Các phòng làm việc bố trí dày đặc máy tính, server và thiết bị viễn thông. Dữ liệu được mã hóa, lưu trữ trong hệ thống nội bộ không kết nối trực tiếp với mạng bên ngoài. Mỗi tầng được chia thành các khu riêng biệt, có cửa từ và mật mã truy cập. Những người không thuộc nhóm kỹ thuật không được phép vào. Cấu trúc này cho thấy KK Park vận hành như một tổ chức chuyên nghiệp, không hề mang tính tạm bợ. Cách bố trí phòng ban tương tự một doanh nghiệp công nghệ, với phân cấp rõ ràng: nhóm quản lý, nhóm kỹ thuật, nhóm vận hành và nhóm hỗ trợ. Mỗi nhóm có người đứng đầu, được gọi là trưởng nhóm, chịu trách nhiệm về năng suất và doanh thu. Để tránh bị phát hiện, KK Park sử dụng hệ thống đăng ký công ty ảo và hợp đồng thuê đất dưới tên nhiều cá nhân khác nhau. Mỗi công ty chỉ đăng ký vài tòa nhà, nhưng thực chất toàn bộ đều do một mạng lưới điều hành chung kiểm soát. Các công ty này liên tục thay đổi tên, đổi giám đốc nhằm che giấu dòng tiền và nguồn thu. Về nhân lực, hầu hết người làm việc tại KK Park được tuyển thông qua mạng xã hội, trang tuyển dụng trực tuyến hoặc qua môi giới. Họ được hứa hẹn việc nhẹ, lương cao, nhưng sau khi đến nơi, họ bị giữ lại làm việc theo hệ thống chỉ huy nội bộ. Mỗi nhóm khoảng 10 đến 20 người, chịu sự giám sát của người quản lý tầng. Hoạt động chính của KK Park là thực hiện các chiến dịch lừa đảo qua mạng, chủ yếu thông qua tin nhắn, ứng dụng hẹn hò và đầu tư giả. Các đội kỹ thuật chịu trách nhiệm tạo nền tảng ảo, sao chép, giao diện các sàn giao dịch thật. Nhóm vận hành sẽ giao tiếp với nạn nhân, tạo lòng tin, rồi hướng dẫn nạp tiền. Tất cả dữ liệu, hình ảnh và kịch bản đều được lập sẵn, chia theo từng thị trường ngôn ngữ. Nguồn tài chính thu được chia 3 phần. Một phần dùng để duy trì hoạt động, trả lương cho nhân sự kỹ thuật. Phần còn lại được chuyển ra nước ngoài thông qua các ví tiền điện tử và tài khoản trung gian. Các khoản giao dịch này thường được chia nhỏ, chuyển liên tiếp qua nhiều tầng tài chính để tránh truy vết. Cách tổ chức khép kín, sử dụng công nghệ hiện đại và che giấu danh tính khiến KK Park tồn tại nhiều năm mà không bị triệt phá. Với cấu trúc này, nó không còn là một khu kinh tế mà đã trở thành một hệ thống điều hành ngầm, hoạt động như một trung tâm tội phạm công nghệ cao quy mô khu vực. Chính sự phức tạp ấy buộc chính quyền Myanmar phải lên kế hoạch xử lý toàn diện vào cuối năm 2025. Tháng 2 năm 2025 ghi nhận dấu hiệu đầu tiên khiến các cơ quan chức năng khu vực chú ý. Một chiến dịch xử lý tương tự do Trung Quốc triển khai đã dẫn tới việc di chuyển về nước hơn 7.000 người liên quan đến các trung tâm lừa đảo. Báo cáo của Tổ chức Quốc tế về An toàn mạng ghi nhận hoạt động giao tuyển tập trung và lưu lượng giao dịch bất thường từ khu vực biên giới. Đến tháng 4 năm 2025, các tổ chức nhân quyền bắt đầu nhận được lời khai từ những người trốn thoát. Họ mô tả điều kiện sinh hoạt khép kín, hạn chế quyền đi lại và áp lực buộc phải tham gia các chiến dịch lừa đảo. Các bản tường trình nêu rõ một số nhóm bị yêu cầu làm việc suốt ngày đêm, chịu kiểm soát chặt chẽ bởi lực lượng bảo vệ nội bộ. Trong giai đoạn tháng 7 năm 2025, các cơ quan tình báo địa phương và quốc tế ghi nhận sự gia tăng lưu lượng dữ liệu đi qua một số tuyến cáp và vệ tinh giấu nguồn gốc. Các chuyên gia an ninh mạng phát hiện mô hình chuyển tiền phức tạp, sử dụng ví tiền điện tử và hệ thống chuyển khoản đa lớp để che giấu nguồn gốc. Nhiều nhà phân tích nhấn mạnh rằng đây không còn là hoạt động manh mún mà đã có dấu hiệu tổ chức theo mô hình công nghiệp. Các tín hiệu cảnh báo không chỉ đến từ lời khai và phân tích dữ liệu. Tổ chức báo chí điều tra và nhiều cư dân dọc biên giới báo cáo các hiện tượng thực địa. Vào ban đêm, cư dân vùng lân cận nghe thấy tiếng máy phát điện hoạt động liên tục, thi thoảng xuất hiện loạt ánh sáng mạnh kéo dài trên bầu trời, tương ứng với hoạt động máy chủ và hệ thống làm mát. Những thông tin này được gửi tới các cơ quan chức năng trong khu vực, tạo thành bức tranh liên hoàn. Về mặt kỹ thuật, các chuyên gia ghi nhận các đặc trưng sau. Thứ nhất, hệ thống mạng nội bộ được cấu hình để hạn chế truy cập từ ngoài. Thứ hai, các máy chủ xử lý khối lượng lớn yêu cầu tương tác với nạn nhân trên nhiều nền tảng khác nhau. Thứ ba, có bằng chứng về việc sử dụng phần mềm giả lập giao diện để tạo nền tảng giao dịch giả, cùng kho dữ liệu kịch bản theo ngôn ngữ phục vụ nhiều thị trường. Mô hình này cho thấy mức độ tinh vi và khả năng điều hành tập trung. Mô phỏng tình huống cảnh báo trên kênh liên lạc biên giới cho thấy một chuỗi hành động chuẩn bị trước chiến dịch triệt phá. Nghĩa là khi lực lượng an ninh nhận được báo cáo, họ tiến hành thu thập dữ liệu trinh sát, lập danh sách mục tiêu, xác định thời điểm phù hợp để hành động, đồng thời phối hợp với các đơn vị hỗ trợ y tế và cứu hộ. Âm thanh mô phỏng của radar bắt tín hiệu lạ và thông báo truyền tin từ trạm biên giới được sử dụng trong bản ghi âm nội bộ nhằm mục đích huấn luyện. Những tín hiệu này phản ánh giai đoạn chuẩn bị, không phải hành động bộc phát. Sự phối hợp liên quốc gia cũng đóng vai trò quan trọng. Thái Lan tăng cường kiểm soát trên vùng biên tiếp giáp, chia sẻ thông tin tình báo. Các tổ chức quốc tế đề nghị giám sát hậu quả nhân đạo và đảm bảo quyền lợi cho người bị ảnh hưởng. Đồng thời,
Các chuyên gia pháp lý bắt đầu rà soát khung pháp luật để xử lý các hành vi xuyên biên giới, đặc biệt liên quan tới rửa tiền và lạm dụng nhân lực. Từ chuỗi dấu hiệu và phản ứng này, bức tranh về KK Park dần rõ. Hoạt động không còn là hiện tượng cá biệt mà đã hình thành mạng lưới tổ chức với quy mô khu vực. Cảnh báo từ tháng 2, tháng 4 và tháng 7 năm 2025 cho thấy mức báo động tăng dần, tạo điều kiện để cơ quan chức năng hoạch định chiến dịch triệt phá, có mục tiêu và hạn chế thiệt hại nhân đạo. 20 giờ 0 phút, Bộ Chỉ huy nhận báo cáo tình báo cuối cùng. Các bản tin trinh sát xác nhận lưu lượng dữ liệu cao, dòng người ra vào khu vực bất thường và thông tin nhân chứng từ biên giới. Sau khi họp nhanh, chỉ huy khu vực ra kết luận cần hành động có mục tiêu để ngăn chặn tổ chức vận hành hệ thống lừa đảo. 20 giờ 30 phút, lệnh được ký. Văn bản lệnh ghi rõ phạm vi tác chiến, danh sách mục tiêu ưu tiên và quy trình bảo vệ dân sự. Các đơn vị tham gia gồm lực lượng cảnh sát đặc nhiệm, quân đội tiểu đoàn cơ giới, đội kỹ thuật xử lý chất nổ và đơn vị y tế dự phòng. Tổ chức hậu cần đảm nhiệm tiếp tế bình chữa cháy và vật tư y tế. 21 giờ 0 phút, UAV cất cánh. Nhiệm vụ trinh sát ban đêm, chụp ảnh nhiệt và phát hiện biến động tại các tòa nhà. Dữ liệu truyền về trạm chỉ huy tạm thời ở thị trấn Miyawadi. Trung tâm phân tích rà soát ảnh nhiệt, định vị các phòng máy chủ, xác định đường vào an toàn cho lực lượng bộ đội. 21 giờ 30 phút, đèn chiếu tắt toàn khu. Hoạt động tắt đèn có hai mục tiêu. Một là giảm sự chú ý từ bên ngoài. Hai là gây bất lợi cho tổ chức bên trong, buộc họ thay đổi trạng thái hoạt động. Đội thông tin vô tuyến phát lệnh đồng bộ. Các trạm điện tắt hệ thống chiếu sáng theo lệnh chỉ huy. 21 giờ 45 phút, các đội chia hàng. Chỉ huy phân chia lực lượng thành 3 hướng tiến công. Hướng Bắc kiểm soát khu kỹ thuật, hướng Đông giữ tuyến giao thông chính, hướng Tây bảo đảm rút lui và chốt an toàn. Mỗi hướng có nhiệm vụ cụ thể, thời gian hành động và điểm tập kết rõ ràng. Các nhóm đặc nhiệm được giao nhiệm vụ kiểm tra tình trạng bên trong từng tòa nhà. 22 giờ 0 phút, kiểm tra cuối cùng, đội phá sóng tạm thời ngắt các kênh liên lạc nội bộ để hạn chế phối hợp của đối tượng. Đội y tế và cứu hộ vào vị trí, sẵn sàng tiếp nhận trường hợp cần chăm sóc. Đội an ninh làm nhiệm vụ phong tỏa vòng ngoài, kiểm soát lối vào và lối ra, đảm bảo không dân thường đi vào khu nguy cơ. 22 giờ 10 phút, lệnh tấn công được chuẩn bị. Chỉ huy lệnh cho các tổ công tác di chuyển vào vị trí. Các nhóm kỹ thuật chuẩn bị phương án xử lý thiết bị điện tử, dựng phương án thu giữ máy chủ và sao chép dữ liệu. Đội xử lý chất nổ chuẩn bị phá hủy các phòng kỹ thuật theo danh sách mục tiêu đã phân. 22 giờ 15 phút, lệnh được ký cho giai đoạn thi hành tiếp theo. Đây là mốc thời gian quyết định. Các tổ công tác thực thi nhiệm vụ theo trình tự đã huấn luyện. Mọi thao tác đều có người giám sát và ghi chép để đảm bảo pháp lý. Mục tiêu là vô hiệu hóa hệ thống vận hành, thu giữ chứng cứ và giảm thiểu rủi ro cho dân thường. Ngôn ngữ tác chiến ngắn gọn, các thông báo radio dùng cụm từ chuẩn, tiến hành theo kế hoạch, kiểm soát khu A, đảm bảo an toàn dân sự. Mọi chỉ thị tuân theo quy trình, xác minh mục tiêu, đảm bảo ranh giới an toàn, thực thi và thu hồi bằng chứng. Thông tin truyền tải liên tục giữa trạm chỉ huy và tổ công tác qua kênh bảo mật. Tình huống trước giờ G tạo áp lực tâm lý. Lực lượng cần duy trì tính kỷ luật cao, tránh thao tác vội vàng gây rủi ro. Việc tắt ánh sáng và triển khai UAV giúp tăng hiệu quả trinh sát, nhưng cũng đặt yêu cầu cao về phối hợp mặt đất. Các đội được lệnh giữ thái độ chuyên nghiệp, ưu tiên an toàn con người và bảo toàn chứng cứ. Kết luận phần này, giai đoạn 20 giờ 0 phút đến 22 giờ 15 phút là giai đoạn chuẩn bị quyết định. Lệnh được ký, UAV cất cánh, đèn chiếu tắt toàn khu và các đội vào vị trí. Toàn bộ bước chuẩn bị nhằm mục tiêu duy nhất, triệt phá mạng lưới vận hành lừa đảo với chi phí thấp nhất về nhân mạng và bằng chứng pháp lý đầy đủ. Phần tiếp theo sẽ mô tả chi tiết tiến quân vào khu vực mục tiêu. 22 giờ 30 phút, các tổ công tác bắt đầu di chuyển. Đoàn xe bọc thép đi chậm theo tuyến đã định. Mỗi xe mang đội tuần tra, hỗ trợ kỹ thuật và phương tiện liên lạc. Đội phá sóng di chuyển đi trước để giảm khả năng liên lạc điều khiển từ bên trong. UAV chiếu sáng hoạt động trên cao, cung cấp ảnh nhiệt và video truyền về trạm chỉ huy. 22 giờ 40 phút, các nhóm đặc nhiệm tiếp cận và chốt vị trí. Lực lượng chia làm 3 hướng như đã phân công. Hướng Bắc tiến thẳng vào khu kỹ thuật và phòng máy chủ. Hướng Đông giữ chốt đường giao thông chính để ngăn chặn tiếp viện. Hướng Tây kiểm soát các lối rút lui và khu ký túc xá. Mỗi hướng có đội y tế kèm theo để hỗ trợ khi cần. Tín hiệu radio ngắn gọn, dùng mã lệnh chuẩn. Các liên lạc hạn chế lời, chỉ báo tình trạng và yêu cầu cấp cứu nếu có. Kênh liên lạc bảo mật ghi nhận mọi thao tác. Trong lúc di chuyển, các nhóm liên tục nhận ảnh nhiệt từ UAV. Các điểm sáng trên ảnh nhiệt cho biết vị trí phòng máy chủ và các khu hoạt động. Đội kỹ thuật lập phương án tiếp cận từng phòng, xác định lối vào an toàn và đường thoát.
Chiến thuật di chuyển áp dụng nguyên tắc giảm rủi ro cho dân thường. Trước khi tiến sâu, tổ công tác phát thông báo qua loa tại các khu lân cận để yêu cầu mọi người ra khu an toàn. Các trạm kiểm soát vòng ngoài chốt chặn đường vào khu vực vận hành dân sự. Đội cứu hộ đặt sẵn ở điểm tập kết gần rìa khu phức hợp để tiếp nhận người di rời. Mọi hoạt động đều có biên bản và nhân chứng để đảm bảo minh bạch. 22 giờ 55 phút, một số tòa nhà vẫn còn điện do nguồn dự phòng. Đội kỹ thuật dùng thiết bị đo nhiễu để kiểm tra hệ thống điện và server. Nếu cần, họ sẽ cô lập nguồn điện cho từng phòng kỹ thuật theo trình tự đã lập. Mục tiêu là vô hiệu hóa thiết bị điều hành nhưng không gây cháy lan. Danh sách mục tiêu ưu tiên gồm phòng máy chủ, phòng điều hành và các vị trí chứa hồ sơ tài chính. 23 giờ 10 phút, tổ đặc nhiệm bắc lực lượng lên tầng 1, kiểm tra hành lang và cửa ra vào. Từng tổ vào từng phòng theo danh sách. Khi phát hiện máy tính và máy chủ, đội kỹ thuật sao chép dữ liệu ngay tại chỗ bằng thiết bị lưu trữ bảo mật. Các thiết bị nhạy cảm được niêm phong, đánh dấu và chuyển về trạm xử lý bằng lộ trình an toàn. Mọi thao tác đều được ghi hình và lập biên bản để phục vụ điều tra sau này. Âm thanh chiến dịch là chuỗi tín hiệu ngắn trên radio, tiếng bước chân thận trọng, tiếng quạt làm mát máy chủ còn hoạt động. UAV phía trên thỉnh thoảng phát tín hiệu cảnh báo nếu xuất hiện chuyển động bất thường. Mọi hành động đều được điều phối tập trung, không có chỗ cho thao tác tùy tiện. 23 giờ 30 phút. Tình huống phát sinh khi phát hiện một khu ký túc xá có số lượng lớn người cư trú nhưng không có giấy tờ rõ ràng. Đội y tế và xã hội tiếp cận, phân loại người cần hỗ trợ, ghi nhận tình trạng sức khỏe. Nhóm trợ giúp tâm lý làm việc nhanh để ổn định tâm lý người mới được giải cứu. Điều quan trọng là không để hành động triệt phá tạo ra thêm nạn nhân. 23 giờ 50 phút. Các đơn vị tiến hành phong tỏa, thu giữ hệ thống liên quan. Đội xử lý chứng cứ số làm việc theo quy trình, sao lưu, mã hóa, lập chỉ mục và vận chuyển. Đội pháp y điện tử kèm theo để đảm bảo chuỗi chứng cứ không bị phá vỡ. Tất cả thiết bị rời khỏi hiện trường đều có biên bản ký nhận rõ ràng. 0 giờ 10 phút. Các tổ công tác rút lui tạm thời về điểm tập kết. Trạm chỉ huy tổng hợp dữ liệu ban đầu và đánh giá tình trạng. Những vị trí đã vô hiệu hóa thiết bị được đánh dấu. Các khu có người cần chăm sóc được chuyển sang danh sách ưu tiên hỗ trợ. Tình hình tạm ổn, nhưng nhiệm vụ còn kéo dài trong nhiều giờ tiếp theo. Nguyên tắc chỉ đạo trong toàn bộ hành quân là ưu tiên an toàn con người, bảo toàn chứng cứ điều tra và hạn chế tối đa tác động cho dân sinh. Mọi quyết định trước, trong và sau tác chiến đều được ghi chép để phục vụ kiểm tra hành chính và pháp lý. Phần sau sẽ mô tả giai đoạn phá hủy có kiểm soát và hậu quả trực tiếp tại hiện trường. 0 giờ 30 phút. Tổ công tác kỹ thuật nhận lệnh cuối cùng. Danh sách 101 công trình ưu tiên được kiểm tra lần nữa. Các đội xử lý chất nổ mang thiết bị định vị, thuốc nổ có điều khiển và hệ thống kích nổ từ xa. Mọi thao tác theo quy trình an toàn, chặt chẽ. Khu vực bảo đảm an toàn được thiết lập theo vòng đồng tâm, không cho phép phương tiện dân sự vào. 0 giờ 40 phút. Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ vào vị trí. Hệ thống chữa cháy cơ động sẵn sàng. Đội y tế đặt trạm sơ cấp tại điểm tập kết gần nhất. Các phương án xử lý rủi ro cháy lan được đọc lại. Mọi người được yêu cầu tuân thủ quy trình một cách chính xác để hạn chế tổn thất công trình không liên quan và bảo vệ tính mạng. 0 giờ 50 phút. UAV giám sát gửi ảnh nhiệt thời gian thực. Những vị trí có dấu hiệu hoạt động được đánh dấu. Đội kỹ thuật bắt đầu công việc đặt thiết bị nổ có điều khiển tại các trạm máy chủ, kho lưu trữ và phòng điều hành. Thiết bị được lắp vào vị trí có khả năng gây sập có kiểm soát nhằm vô hiệu hóa hệ thống mà không tạo mảnh vang nguy hiểm ra khu dân cư. 1 giờ 5 phút. Kiểm tra an toàn cuối cùng. Vòng ngoài phong tỏa lần nữa. Đội phá sóng duy trì chế độ ngắt liên kết để tránh việc đối tượng kích hoạt từ xa. Mọi người di chuyển về điểm an toàn. Trạm chỉ huy xác nhận điều kiện kích nổ. Các biên bản pháp lý về thu giữ chứng cứ và danh sách tài sản đã được chuẩn bị để ghi nhận sau khi hành động hoàn thành. 1 giờ 15 phút. Lệnh nổ phá có kiểm soát được ban hành cho cụm mục tiêu đầu tiên. Cú nổ đầu tiên vang lên, tiếng nổ vọng qua rừng. Khói dày bốc lên từ vị trí phá. UAV ghi nhận mức nhiệt và sóng shock. Các đơn vị chữa cháy tiếp cận theo kịch bản đã huấn luyện để nhanh chóng ngăn chặn cháy và xử lý khói độc nếu có. 1 giờ 30 phút. Loạt nổ tiếp tục theo trình tự đã quy định. Mỗi phát nổ đều được đánh giá ngay sau đó để quyết định có tiếp tục theo kế hoạch hay điều chỉnh. Mục tiêu là giải tỏa công trình mang tính vận hành dữ liệu, đồng thời giữ nguyên một phần hiện trường để phục vụ công tác điều tra. Do đó, đội kỹ thuật tính toán vị trí nổ và công suất thuốc sao cho không phá hủy toàn bộ chứng cứ. 1 giờ 45 phút. Các khu vực ký túc xá và dịch vụ được bảo đảm. Đội cứu hộ tiếp tục kiểm tra tình trạng sức khỏe của người cư trú. Những người cần hỗ trợ được chuyển đến trạm y tế. Đội phát chứng số thu thập dữ liệu trước khi khu vực bị phá hủy. Quy trình thu giữ chứng cứ số diễn ra song song với hoạt động phá hủy nhằm không làm mất dấu vết điều tra. 2 giờ 0 phút.
Đợt nổ cuối cùng được thực hiện trên các công trình kỹ thuật trọng yếu. Sau phát nổ, tổ chức rà soát hiện trường. UAV tiếp tục bay quét để đánh giá phạm vi phá hủy và xác định các điểm còn hoạt động. Đội an ninh kiểm soát chặt chẽ để tránh người ngoài tiếp cận. 2 giờ 10 phút, giai đoạn nổ phá có kiểm soát tạm kết. Các lực lượng rút về điểm tập kết để đánh giá ban đầu. Báo cáo sơ bộ được gửi về Bộ Chỉ huy. Khu vực được chuyển sang giai đoạn khảo sát, thu thập chứng cứ và hỗ trợ nhân đạo. Danh sách các vật chứng kỹ thuật đã được niêm phong. Trong toàn bộ quá trình, nguyên tắc chỉ đạo là ưu tiên an toàn con người, bảo toàn chứng cứ điều tra và giải tỏa công trình có chức năng vận hành tổ chức phạm pháp. Mọi hành động được ghi hình và lưu trữ để phục vụ kiểm tra pháp lý. Phần tiếp theo sẽ nêu chi tiết kết quả sơ bộ tại hiện trường và quy trình giải cứu những người bị ảnh hưởng. Bình minh trên vùng biên mang theo bầu không khí khác biệt. Khói từ các khu công trình giảm dần, tầm nhìn dần rõ. Trực thăng hạ cánh đưa nhân viên y tế, đội cứu hộ và trang thiết bị tiếp tế tới điểm tập kết. Các xe cứu thương nối nhau di chuyển theo lộ trình đã thiết lập để đưa người cần trợ giúp ra khỏi khu vực nguy cơ. Đội tiếp nhận ban đầu tổ chức theo quy trình. Người vừa được đưa ra được phân loại theo mức độ cần chăm sóc y tế, cần hỗ trợ tinh thần và cần xác minh nhân thân. Nhóm y tế tiến hành sơ khám, đo mạch, chụp nhanh tình trạng hô hấp và đưa ra biện pháp sơ cứu cần thiết. Những trường hợp nghi ngờ suy hô hấp hoặc chấn thương được ưu tiên chuyển về trạm y tế dã chiến. Đội xã hội và nhân viên pháp lý làm việc song hành. Họ ghi nhận danh tính, thu thập lời khai sơ bộ và đánh dấu các trường hợp cần hỗ trợ lâu dài. Các tổ dịch thuật hỗ trợ người nói nhiều ngôn ngữ để đảm bảo việc tiếp nhận thông tin chính xác. Những người không có giấy tờ được đưa vào danh sách xác minh nhằm liên hệ với đại diện các quốc gia liên quan khi cần. Trạm tạm trú được bố trí theo tiêu chuẩn an toàn. Người được tiếp nhận được cấp chăn, suất ăn và nhu yếu phẩm cơ bản. Nhân viên xã hội làm công tác ổn định tâm lý, hướng dẫn thủ tục nhận hỗ trợ y tế và cách thức liên hệ với gia đình. Các tổ chức phi chính phủ có mặt để phối hợp cung cấp thực phẩm, nước uống và hỗ trợ tâm lý khẩn cấp. Công tác điều tra tại hiện trường cũng tiến hành song song. Đội pháp chứng số tiếp tục sao lưu dữ liệu đã thu tại chỗ và kiểm tra các thiết bị còn hoạt động. Mọi thiết bị rời khỏi hiện trường đều được ghi nhận, niêm phong và vận chuyển theo lộ trình an toàn. Nhóm điều tra thu thập lời khai từ những người chứng kiến và từ nhân viên được thu hồi để hoàn thiện hồ sơ điều tra. Lực lượng an ninh thiết lập vòng bảo vệ quanh khu vực tạm trú và khu xử lý chứng cứ. Việc kiểm soát lối ra vào nhằm tránh sự tiếp cận không hợp lệ và bảo đảm an toàn cho những người đang được chăm sóc. Các đơn vị hỗ trợ pháp lý giám sát việc thu thập chứng cứ để đảm bảo quy trình tuân thủ pháp luật. Về mặt y tế công cộng, đội kiểm soát dịch bệnh thực hiện đánh giá nguy cơ. Họ lấy mẫu kiểm nghiệm nhanh những yếu tố có thể gây hại như khói độc, bụi mịn và mức độ ô nhiễm môi trường do các vụ nổ. Kết quả bước đầu được sử dụng để quyết định các biện pháp an toàn cho nhân viên cứu hộ và người dân tại tạm trú. Về mặt nhân đạo, các tổ chức quốc tế và hàng loạt tình nguyện viên địa phương tham gia hỗ trợ. Họ phối hợp cùng chính quyền địa phương để phân bố nguồn lực, điều phối các trạm cấp phát và cập nhật thông tin cho công chúng. Kênh thông tin chính thức được mở để người thân tìm kiếm thông tin về người bị ảnh hưởng. Trong quá trình này, một số vấn đề phát sinh cần xử lý ngay. Việc xác minh nhân thân gặp khó khăn do thiếu giấy tờ hợp lệ. Một số người có triệu chứng hoảng loạn cần can thiệp tâm lý chuyên sâu. Ngoài ra, công tác khôi phục dữ liệu và thu giữ chứng cứ số yêu cầu nhân lực chuyên môn cao và thời gian. Kết luận sơ bộ tại hiện trường sau giai đoạn giải cứu ban đầu là hàng nghìn người bị ảnh hưởng trực tiếp hoặc gián tiếp, nhiều trường hợp cần hỗ trợ y tế và tinh thần, và một khối lượng lớn chứng cứ kỹ thuật đã được thu thập để phục vụ điều tra. Công tác chuyển tiếp từ ứng phó khẩn cấp sang hỗ trợ dài hạn và điều tra pháp lý sẽ là bước tiếp theo. Ngay sau khi chiến dịch triệt phá Keker Park kết thúc, hàng loạt cơ quan truyền thông quốc tế đồng loạt đưa tin. Tiêu điểm tập trung vào quy mô phá rỡ, số lượng công trình bị nổ phá có kiểm soát và lượng người bị ảnh hưởng. Các hãng tin lớn dẫn lại thông báo của chính phủ Myanmar, xác nhận toàn bộ chiến dịch được tiến hành trong khu vực quản lý đặc biệt, có sự giám sát của cơ quan pháp luật và các tổ chức nhân đạo. Ngày 26 tháng 10 năm 2025, Thái Lan là quốc gia đầu tiên phản ứng chính thức. Bộ Ngoại giao Thái Lan ra tuyên bố hoan nghênh việc xử lý triệt để các ổ lừa đảo ở khu vực biên giới. Tuyên bố cũng nêu rõ, Bangkok sẽ tăng cường phối hợp với Naypyidaw trong công tác kiểm soát an ninh vùng giáp ranh. Lực lượng biên phòng Thái Lan đã lập thêm nhiều trạm kiểm soát dọc sông Mue để ngăn các nhóm còn sót lại vượt biên sang lãnh thổ Thái. Phía Trung Quốc cũng nhanh chóng lên tiếng. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định nước này ủng hộ hành động của Myanmar nhằm duy trì trật tự, đồng thời nhấn mạnh việc bảo vệ công dân Trung Quốc bị ảnh hưởng trong khu vực. Truyền thông Trung Quốc đăng tải thông tin rằng chính quyền sẽ phối hợp điều tra các đường dây tài chính liên quan đến Keker Park. Các cơ quan công an Trung Quốc dự kiến mở chiến dịch kiểm tra mạng lưới giao dịch xuyên biên giới
và tăng cường kiểm soát ví điện tử nhằm truy nguồn dòng tiền. Tại Việt Nam, Bộ Ngoại giao thông báo theo dõi sát tình hình. Cơ quan đại diện Việt Nam tại Myanmar phối hợp với chính quyền địa phương để rà soát khả năng có công dân Việt Nam nằm trong số người bị ảnh hưởng. Tuyên bố khẳng định Việt Nam ủng hộ nỗ lực hợp tác quốc tế chống tội phạm công nghệ cao và bảo vệ quyền lợi người lao động. Các tổ chức nhân quyền quốc tế cũng ra báo cáo riêng. Họ ghi nhận nỗ lực của Myanmar trong việc phối hợp nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp. Tuy nhiên, họ đồng thời kêu gọi đảm bảo quy trình pháp lý cho những người bị tạm giữ và tăng cường hỗ trợ tâm lý dài hạn. Một số tổ chức đề nghị Liên Hiệp Quốc lập nhóm quan sát độc lập để theo dõi tình hình nhân đạo sau chiến dịch. Báo chí khu vực Đông Nam Á tập trung vào yếu tố an ninh mạng và hợp tác chống lừa đảo xuyên biên giới. Các chuyên gia nhận định, sau sự kiện KK Park, nhiều quốc gia sẽ phải rà soát lại cơ chế kiểm soát khu vực kinh tế đặc biệt, nơi tội phạm công nghệ dễ lợi dụng hạ tầng để hoạt động. Một số nước ASEAN đề xuất thiết lập trung tâm cảnh báo sớm về an ninh mạng khu vực, có trụ sở luân phiên tại các quốc gia thành viên. Truyền hình quốc tế phát hình ảnh từ hiện trường. Tiếng phát thanh viên xen giữa tiếng flash, máy ảnh, ghi lại cảnh trực thăng, xe cứu hộ và những người được đưa ra khỏi khu vực. Các bản tin đều nhấn mạnh yếu tố nhân đạo, đồng thời coi chiến dịch này là bước ngoặt trong cuộc chiến chống tội phạm mạng tại Đông Nam Á. Nhìn từ góc độ chiến lược, các chuyên gia đánh giá Myanmar đã gửi thông điệp rõ ràng về khả năng kiểm soát và quyết tâm khôi phục trật tự tại vùng biên giới. Sự phối hợp giữa các nước lân cận được xem là tín hiệu tích cực cho hợp tác khu vực. Dù còn nhiều khó khăn trong việc khắc phục hậu quả, chiến dịch KK Park đã mở ra giai đoạn mới cho nỗ lực chống tội phạm công nghệ cao, đồng thời củng cố niềm tin vào sự hợp tác an ninh giữa các quốc gia Đông Nam Á. Sau chiến dịch KK Park, chính quyền Myanmar công bố báo cáo sơ bộ về hậu quả. Toàn bộ khu phức hợp gồm 148 tòa nhà đã bị vô hiệu hóa. Trong số đó, 101 công trình bị nổ phá có kiểm soát, 47 công trình còn lại đang được khảo sát để phá rỡ hoặc cải tạo phục vụ điều tra. Số lượng người bị ảnh hưởng trực tiếp vượt quá 2.500 người, bao gồm công dân Myanmar và nhiều quốc tịch khác. Hậu quả xã hội thể hiện rõ ở 3 cấp độ. Thứ nhất là tác động đến người dân địa phương. Trong nhiều năm, khu vực KK Park tồn tại như một vùng kinh tế đóng kín, không đóng thuế, không tạo việc làm bền vững và gây mất ổn định cho cộng đồng. Sau chiến dịch, chính quyền phải huy động nguồn lực lớn để khôi phục hạ tầng, tái thiết hệ thống điện nước, đồng thời hỗ trợ đời sống dân cư xung quanh. Thứ hai là hậu quả về con người. Nhiều người bị lừa đưa vào làm việc, đã mất liên lạc với gia đình trong thời gian dài. Một bộ phận bị ảnh hưởng nặng nề về sức khỏe tinh thần, cần điều trị và hỗ trợ lâu dài. Việc xác minh nhân thân, quốc tịch và quyền hợp pháp mất nhiều thời gian. Các tổ chức nhân đạo phải phối hợp để đảm bảo mọi người được chăm sóc y tế và được trở về an toàn. Thứ ba là hậu quả kinh tế và công nghệ. KK Park vận hành nhiều hệ thống tài chính ảo, gây thất thoát hàng trăm triệu đô la Mỹ từ người bị lừa ở nhiều quốc gia. Việc truy vết và thu hồi tài sản gặp khó khăn vì dòng tiền được chia nhỏ và chuyển qua hàng chục tài khoản trung gian. Nhiều công ty tài chính, ngân hàng và cơ quan phòng chống tội phạm mạng phải mở chiến dịch kiểm tra quy mô lớn để ngăn chặn tái diễn. Các chuyên gia nhận định, sự kiện KK Park là một trong những ví dụ điển hình cho việc tội phạm công nghệ lợi dụng khoảng trống pháp lý và địa hình biên giới để hoạt động. Họ tận dụng công nghệ ẩn danh, ví tiền điện tử và mạng riêng ảo để né tránh sự giám sát. Khi hệ thống phát triển đến quy mô khu phức hợp, hậu quả không chỉ là lừa đảo cá nhân mà còn gây tổn thất cho cả nền kinh tế. Bài học quan trọng nhất là vấn đề cảnh giác. Trong thời đại số, bất kỳ ai cũng có thể trở thành mục tiêu của tội phạm công nghệ. Những lời mời làm việc lương cao, đầu tư siêu lợi nhuận hay các chương trình tài chính mập mờ đều tiềm ẩn rủi ro. Người dùng cần kiểm tra nguồn gốc thông tin, không cung cấp dữ liệu cá nhân cho người lạ, không tải ứng dụng không rõ nguồn gốc và không tham gia vào các hình thức đầu tư trực tuyến không được cấp phép. Bên cạnh đó, các quốc gia cần tăng cường hợp tác quốc tế trong kiểm soát không gian mạng. Việc chia sẻ thông tin giữa các cơ quan điều tra, cảnh báo sớm về các hình thức lừa đảo và giáo dục kỹ năng an toàn mạng cho người dân là yếu tố then chốt. Khi cộng đồng nhận thức rõ ràng, tội phạm công nghệ sẽ mất môi trường hoạt động. Từ góc độ con người, chiến dịch KK Park cũng đặt ra bài toán nhân đạo. Nhiều người bị cuốn vào hệ thống không phải do chủ ý phạm tội, mà do thiếu hiểu biết và bị ép buộc. Việc tái hòa nhập, đào tạo nghề và hỗ trợ tâm lý là bước quan trọng để họ trở lại cuộc sống bình thường. Đó cũng là cách để khép lại hậu quả xã hội một cách bền vững. KK Park khép lại bằng những con số thiệt hại lớn, nhưng mở ra nhận thức mới về an ninh trong kỷ nguyên công nghệ. Tội phạm mạng không còn giới hạn ở không gian ảo, mà có thể tổ chức, huy động nhân lực và tài chính như một hệ thống kinh tế thực. Các quốc gia không thể xem nhẹ nguy cơ này. Những gì đã xảy ra ở KK Park là lời nhắc rằng, trong thời đại mạng, chiến trường không chỉ ở ngoài kia,
mà ngay trong chiếc điện thoại của mỗi người. Kết thúc câu chuyện về Kaka Park, chúng ta thấy rõ một điều. Trong thế giới ngày nay, không chỉ những cuộc chiến ngoài chiến trường mới đáng sợ, mà cả những cuộc chiến thầm lặng trong không gian mạng cũng có thể gây hậu quả không kém. Những con số, những khu nhà bị phá hủy hay những người được giải cứu, tất cả đều là cái giá phải trả cho lòng tham và sự mất cảnh giác. Nếu bạn đang xem video này, hãy coi đây là một lời nhắc nhở. Hãy tỉnh táo trước mọi lời mời gọi kiếm tiền nhanh và chia sẻ video này cho người thân để cùng nhau tránh xa những cạm bẫy trên mạng. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện quân sự và an ninh đáng chú ý khác. Hẹn gặp lại bạn trong những tập tiếp theo.